Em xin giới thiệu đến mọi người là chiếc cáp Basius chính hãng Basius, hàng Basius. Thương hiệu Basius thì nổi tiếng rồi. Có sạc 2A, dài 1m2, 120cm. Cấu tạo bằng dù. Đấy, bằng dù chống đứt, chống gãy. Dài 1m2. Xem có gì nổi bật không. Hàng em chỉ chuyên hàng chính hãng, lúc nào cũng sẵn hàng luôn, chuyên hàng chính hãng.